thai nghén mùa xuân. Mùa xuân được thai nghén thật lặng lẽ, những chiếc lá vàng nhẹ nhẹ rụng từ cuối thu. Các đợt gió mùa đông bắc giúp cho cây cối sửa soạn thay áo mới. Xem kìa, một đôi chích chòe lặng lẽ bay là lả trong vườn. Chúng nối đuôi nhau vèo lên cây khế, lượn xuống bể non bộ, bắt sâu bắt kiến không một tiếng động. Cây bưởi bắt đầu mai phục những nhánh lá non và những nụ hoa tròn bé xíu. Gió rét, cây đào lỗ đỗ lá úa đỏ từ những vết thương do sâu đục thân ứa ra những dòng nhựa đặc và trong như ngọc. Sâu bọ đang cố ngăn cây đào sửa soạn đón xuân nhưng ngăn làm sao được. Trong ngày đông tháng giá, những con chim sâu cần mẫn, gan góc, tí tách truyền cảnh đi kiếm ăn. Chúng không tự biết rằng chúng là những hiệp sĩ vô danh bảo vệ cho cây cối đón xuân. Lá cứ lặng lẽ rụng, chim lặng lẽ truyền cảnh, các giống hoa cứ lặng lẽ đơm nụ, như chưa có sự chỉ huy của tổng đạo diễn vô hình. Thời gian thầm thì gọi mùa xuân đến, không vội vàng mà chắc chắn. Mây trời chuyển động, mặt đất rì rầm, cây lá lao sao. Bỗng một buổi sớm, tiếng chích chòe vang lên lạnh lót, hương hoa bưởi lan tỏa khắp vườn. Những chú ong mật tíu tít bay đến những chùm hoa trúng chím. Cây đào thân trụi lá đã lốm đốm những nụ phớt hồng. Mùa xuân cất tiếng, mùa xuân đã đến rồi đấy. Thật bất ngờ như đã được mong đợi từ lâu. Sớm mai đàn én la đà, lặng nghe ký ức ngân nga bên lòng. Ta về mai đã vàng bông, nhặt trăng mùa cũ quấy dòng ca dao. Che già trải tóc cầu ao, hoa xoan níu gió rụng vào giấc mơ. Sương choàng lưng núi xa mờ, thềm xưa mòn nỗi đợi chờ dưng dưng. Tảo tần mẹ gói bánh chưng, chàng ngồi trẻ lạt sau lưng gió lùa. Lao sao lá biếc gọi mùa, nhà ai vọng tiếng gầu khua mơ màng. Lửa hồng soi bóng ngày sang, cài lên tóc mẹ những làn khói thơm. Vỗ về hơi ấm dạ rơm, ngoài hiên chim hót trên vòm lá reo. Góc trời mưa bụi treo leo, nơi miền quê nhỏ trong veo chuông chùa. Ai ngồi khẽ hát say sưa, ngõ nhà mây trắng như vừa chớm xuân. Chớm xuân, thơ Trần Thanh Thoa.